Xin mến chào các cô chú anh chị và các bạn. Rất là tuyệt vời các anh chị. Bây giờ mình còn phải thở hồi hộp này các anh chị. Thở phào ra. Khi mà thực sự là khi mà mình thấy trên mạng đó, thấy có quá nhiều anh chị em đang ngóng đợi hồi hộp để mà coi thử là ngày mùng 3 các anh chị, ngày mùng 3 là coi thử là cái việc liên quan đến Tỉnh Thất Bồng Lai nó như thế nào. Đó là cái mà mình thấy mọi người đang hồi hộp. Nhưng mà nếu mọi người mà xem cái chương trình này, xem cái chương trình mà gọi là siêu trí tuệ Việt Nam, và những con người Việt Nam tuyệt vời, những cũng tầm tuổi mười mấy tuổi, sức trẻ, có những em bé có 12 tuổi, ngang bằng thiện nhân, nhưng mà phải nói rằng Phát Huy coi xong Phát Huy phải nói chắp tay bái phục sát đất luôn các anh chị. Đó, cũng một tầm tuổi như thiện nhân, nhưng mà đối với em Gia Hưng này thì phải nói là mình phải sát đất luôn các anh chị, phục đến mức đó luôn. Rồi chào Nguyễn Kim. Rồi thì quay lại coi thử là mình cũng cố gắng xem tất cả các video mà hôm nay nói về vấn đề là giấy xác nhận đó các anh chị. Thì khi mà mình thấy cũng rất có nhiều anh chị chỉ trong ngóng cái này là đúng hay thật, được hay là mất, để rồi cho thỏa sức thôi, cho thỏa cái nếu mà có một cái là vui, bởi vì thỏa lòng, thỏa cái sức là đây là như các anh chị hay nói là các em được giải oan đó, thì cũng được, cũng có chấp nhận đi, cũng chấp nhận đi. Nhưng mà hôm nay Phát Huy nói thật sự là chưa bao giờ mà mình cảm thấy là tự hào thật sự, coi mà cái tim mình nó muốn luôn, cứ ở chỗ đây này, cứ vỗ phình phịch này các anh chị. Đó là chương trình của siêu trí tuệ Việt Nam đã phát sóng lên tới 14 rồi các anh chị. Phải nói rằng là đợt này thì hôm nay, mặc dù là không có bạn thí sinh của Việt Nam nào thắng so với hai kỳ thủ quốc tế, nhưng phải nói rằng là để lại một cái kết quả mà Phát Huy cho là quá mỹ mãn các anh chị, quá mỹ mãn. Đầu tiên thì mình sơ lược chút xíu các anh chị, có những anh chị mà không có xem hay là chưa có xem thì cũng có thể nắm bắt được câu chuyện để chúng ta dễ trao đổi với nhau. Đầu tiên thì cái siêu trí tuệ Việt Nam đây là thử thách trí nhớ mà của một anh người Đức, mà phải nói rằng là anh này là phải gọi là gì, người đang giữ kỷ lục của mọi thời đại về siêu trí nhớ quốc tế các anh chị. Và anh này đã lấy xong tiến sĩ về cái công thức mà anh nói để nhận ra cái này. Thì quả là phải nói rằng là đối với hôm nay thì thật sự là bạn Mai Thiên Vân, bạn chỉ là có thể là quá khớp các anh chị. Cái từ khớp, cái từ này là có thể là bạn giỏi, thực sự bạn nói cái nào ra đúng cái đó, bạn giỏi thật sự, bạn phải nói là một trong người rất đặc biệt ở Việt Nam. Nhưng cái mà bạn không có đó là chính là kinh nghiệm của việc thi đấu. Cái khớp của bạn nó thể hiện rất rõ các anh chị, rõ ràng từng chút một trong cái quá trình mà bạn chọn lựa, trong quá trình chọn đấu pháp để thi đấu, nhìn lộ ra hẳn các anh chị, sự lo lắng, sự lo sợ xuất hiện rõ ràng. Và việc đó khiến gọi bạn mất trí nhớ tạm thời mà không đúng hợp lý. Nó khổ là vậy đó, mất trí nhớ tạm thời mà không hợp lý chút nào. Nó không hợp lý ở chỗ này là khi bạn bấm chuông rất nhanh, bạn biết được rồi đó, có nghĩa là con người như thế này một khi không biết ở đâu, nhưng mà ở trong cái cuộc thi này chỉ cần
bấm chuông là biết là người ta đã biết được cái kết quả đó rồi, chứ không bao giờ mà nói là bấm cho nó nhanh chơi thôi, không có. Nhưng mà tự nhiên cái bạn bị mất trí nhớ tạm thời các anh chị. Hỏi tại sao như vậy thì hãy hình dung qua các anh chị. Gần cái cuộc thi này nó có bây giờ là độ nhớ để sắp hình lại với nhau gần 10.000 con hình, 10.000 con bướm các anh chị. Chút thi này để xếp ra thành những rất là nhiều mẫu, và để cho ghi nhớ và xếp lại, chọn mẫu cho đúng. Cái này giống cách đợt trước á, Mai Thiên ban cái thi mà cái vụ mã vạch đó các anh chị. Trời ơi, mình thấy cái hình mã vạch mà mã QR các anh chị, cách đô ra vậy mà cái trăm để nhận diện được. Ui trời, mình sợ khủng khiếp luôn. Và với cái việc mà gọi là mới với cái việc mà ghi nhớ như thế này, phải nói là người ta tính là tính phần trăm của triệu của các anh chị mà bạn đã đạt được như vậy rồi. Hôm nay chỉ có tiếc một điều là cái của bạn chưa đạt, đó là bạn không có kinh nghiệm thi, và một cái người mà bạn đang là kỳ thủ của bạn đó, đối đầu với bạn á, là một người có 15 năm kinh nghiệm, 15 năm luyện tập cái này là cái thứ nhất. Và đương nhiên hành hà sa số những cuộc thi quốc tế, anh ta gọi là những người gọi là nắm giữ kỷ lục mọi thời đại, có nghĩa là những người này là khả năng mà đấu trường nó dày vậy này, mà là đấu trường trong cái đấu trường của siêu trí tuệ của thế giới, thì phải nói các anh chị biết rồi đó, là những con người nó phi thường, những con người phi thường với nhau đó. Cho nên là khi mà nhìn thấy cái việc mà ảnh rất là bình tâm bình thản, ảnh chọn cách của ảnh nói, thì Pháp Huy thấy rằng là tuyệt vời. Có nhiều người á, cứ nói là sao Lại Văn Sâm, chú Lại Văn Sâm sao giống y xì như là ở phe địch vậy không. người ta tố thắng cũng ấy, nhưng mà thực sự ở đây á, nếu mình ở được ở trong tình trạng đó, mình cũng nghĩ rằng 100% các anh chị, mình cũng phải nhảy cứng lên các anh chị. Ở đây tại vì cái việc mà mọi người đang gọi là đang chứng kiến một con người thật, một bằng da bằng xương thật, nhưng mà với tốc độ là mình hay nói kiểu như con của mình nói là tốc độ The Flash các anh chị, nó quá dữ luôn. Có nghĩa là nếu mà so với những cái con người khác làm thì nó phải mất thời gian rất nhiều lần, và độ chính xác có thể bị sai. Nhưng đối với những con người này thì nó không còn cái vấn đề logic, nó không còn ở chỗ này nữa các anh chị, mà nó chỉ có giống như là một cái gì đó phi thường, mình không thể diễn tả được. Cho nên việc mà đối với mà chú Lại Văn Sâm mà phản ứng phản ứng một cách rất là gọi là từ tâm đó các anh chị, mừng và thấy quá ngạc ngộ, và khen ngợi cái sự xuất sắc của một con người. Và nói những con người là những người đặc biệt nhất toàn hành tinh chứ không còn khác nữa các anh chị, toàn hành tinh đó. Cho nên là cái việc mà đứng trước một người như vậy thì làm có cơ hội các anh chị, mình làm có cơ hội, mình thấy mình xem không, mình đang được hưởng mộ rồi, huống hồ chi là thật sự cái chương trình này là không phải chương trình trực tiếp, mà là chương trình được biên tập lại. Cho nên cái việc mà mình thấy là nó đã như rồi các anh chị. Trong khi đó những người mà chứng kiến cái cảnh đó, những người mà ban giám khảo chứng kiến, là mình gọi là trực tiếp các anh chị, là xem người ta làm, thì lúc đó nó càng không, mình coi mà mình muốn thiệt chứ muốn rớt cái tim ra ở ngoài các anh chị, huống hồ chi là những vị giám khảo đó. Cho nên việc mà họ ca tụng một cái tài năng của nhân loại thì không có bao giờ, thì ở chỗ đây nó không còn là tính quốc tế, nó không còn là tính của một quốc gia nữa các anh chị đó. Họ nói anh này là một dạng siêu của thế giới rồi, cho nên là ảnh gọi là thuộc sở hữu chung rồi các anh chị ha. Đó là cái đợt đầu tiên. Thì thôi, cái này thì phải nói rằng là những con người lớn nói với nhau, còn bây giờ lại hai thằng thiên tài, đây mới gọi là thiên tài này các anh chị, mới 12 tuổi với 14 tuổi đấu nhau ha. Mà phải nói rằng là thôi chứ, chỉ có nói thật với các anh chị là mình chỉ có há mồm ra mình nói thôi các anh chị ha, mình chỉ có há mồm ra mình nói thôi,
Mình nói là chứ còn cũng không biết nói gì nữa. Vì cái tốc độ mà để cho mình nói được á, nó không bằng cái thời gian của cái bạn đó tính luôn các anh chị. À, có những cái mà chúng ta quên đi mất luôn cả vấn đề. Và mình hồi nãy giờ mình nói với các anh chị, thật sự là mình còn quên đó các anh chị. Phải nói rằng là tới bây giờ còn hồi hộp với các anh chị, mà đến nỗi mà cho tới bây giờ nói thật là mình bị hoảng luôn các anh chị, hoảng luôn á. Bây giờ mình mới nhớ sực ra là cái bạn nữ mà thi với một cái anh mà kỳ thủ, gọi là vượt qua mọi thời đại, con người của mọi thời đại về trí nhớ siêu phàm á các anh chị, thì bạn đó tên là Mai Tường Vân, chứ không phải Mai Thiên Văn các anh chị, Mai Tường Vân. Còn mà cái mà của đài truyền hình á, hình như là đài truyền hình là cũng là của đài HTV, nhưng mà cái chiếu trên HTV7, cái chiếu trên HTV2. Thấy khủng khiếp không? Cái mà cái khả năng mà mình coi mà mình cảm giác mà mình hồi hộp đến mức mình thật sự là mình không còn nhớ luôn các anh chị, phải nói không còn nhớ luôn các anh chị, khủng khiếp thiệt. Mình chỉ còn nhớ lại những hình ảnh mà cái hình ảnh của cái buổi thi đấu hôm nay, đó là một sự là gì, khủng khiếp. Cái bước theo tìm cái cặp thứ hai thì phải nói rằng là rất tuyệt vời các anh chị, rất tuyệt vời. Ở đây á, mình phải phục nhất là bạn nhỏ Gia Hưng. Bạn cũng tầm tuổi như cái gì, Nguyễn Thiện Nhân nha, Nguyễn Thiện Nhân. Tự nhiên mình có cái gì đó mình cảm thấy sao đúng là đời không có phải bất công đâu các anh chị. Cũng để người này rồi cũng để người kia. Niềm tự hào của Phát Huy bây giờ chính là bạn Gia Hưng các anh chị. Cái lại mình đang hồi hộp quá, bây giờ mình phải nói thật sự là mình mới vừa thật sự phải trải qua cái sự hồi hộp mà giống như là người thân mình, những các anh chị. Thật sự là đúng là gọi là gì, ông trời ông có mắt các anh chị. Người này không được thì chắc chắn phải có một người khác được. Và phải nói rằng là Gia Hưng là một trong những em mà rất khiêm tốn các anh chị. Khi ra em nói tự nhiên mình phục bạn mà nhiều bài học phải nói dám ăn luôn các anh chị. Em nói là theo em thì em chỉ có 20% thắng thôi. Em khẳng định vậy luôn các anh chị. Đó. Nhưng mà em sẽ cố gắng. Trời ơi, cái sự khiêm tốn của em mà mình thấy thiệt á, chứ tự nhiên nhìn qua cái ông Nguyễn Thiện Nhân, cái tự nhiên cái mình thấy sao mà em dễ thương chịu không được luôn. Tự nhiên thấy trong người rằng mình nó phục hẳn các anh chị. Rồi bắt đầu vô cái dòng thi, mình tưởng rằng là anh còn trẻ nên anh khớp với cái chị Greener này. Vì cái Greener này á, chị này là phải cũng là một từ 5 tuổi là đã xuất chúng rồi các anh chị. Phải nói gặp cái chị này thì cái chị mà tính toán là siêu tính toán về các con số thì thôi, chứ chị này đã xuất chúng từ lúc 5 tuổi và đã nổi tiếng từ thời điểm 5 tuổi rồi các anh chị. Mà tới là giờ là 14 tuổi rồi thì các anh chị biết rồi, là bé này là phải nói rằng là 1, 2, 3, 4, 5, 6 đã 9 năm luyện trên thương trường, đấu trường, đi mọi nơi mọi thứ, và đương cũng giữ kỷ lục là cô bé là không biết cô bé gì, kim cương hay là cô bé gì không biết, của thế giới về môn tính toán. Em cứ thấy mà cộng một mấy chục số mà một số 3 chữ số mà tự nhiên nó chó, mình bấm mấy chưa kịp mà có đứa 8 làm phép toán mà 8 giây rồi các anh chị. Trong cái đó em mới có nhấn được một dãy số 1, 2, 3 em nhấn tính em vừa bấm và gọi là không phải nhìn vô cái máy tính nha, mà em đưa con mắt em nhìn này để em bấm theo số thôi á, mà em mới bấm được cái 4-5 số là ra kết quả rồi, thì em không biết là nó tính kiểu gì. Trời ơi, phải nó không thể biết tính kiểu gì được, không thể biết được. Phải nói là ở đâu đó hình như là chỉ cần nó nhìn vô số á,
nhìn 3 con thôi là có thể là biết được kết quả rồi đó các anh chị. Cái đó khủng khiếp mức đó. Không tin các anh chị có thể cầm máy tính nha, cố gắng đừng bao giờ bấm phím. Phải nói là phát huy nè, coi dân công nghệ thông tin chắc không được mấy năm mà ta. Ồ, cũng được, tính ra 16 năm rồi các anh chị, 16 7 năm rồi. Nghe đánh bằng phím á, còn đôi lúc lâu lâu cũng liếc xuống cái. Còn bây giờ là mình trổ hết tài năng ra luôn, mình cũng chơi thử. Mình nhìn bằng phím mình không đánh, mình không nhìn xuống bàn phím để mình tập trung hết tất cả các con số mình đánh đi các anh chị. À, mình test. Trời ơi, mình đỡ vô mình bính. 16 năm mình gõ bằng phím các anh chị. Gọi là 16 năm cào bằng phím á. Mà gõ à, xem rồi, xem rồi. Ừ. Bây giờ mình gõ này các anh chị. Trời ơi, mình gõ theo nha mà không nhìn bằng phím luôn nha, gọi là cào bằng phím luôn á. Đó, lấy mọi cái kinh nghiệm từ 16 năm ra gõ bằng phím thôi. 16 năm gõ bằng phím mà bây giờ gõ theo thôi. Thì má ơi luôn. Mới ra khoảng chừng chắc không 10 con số à. Chưa tới. Lần lần đạt chuẩn nhất là mình gõ được 8 con. Rồi mới phép tính cộng nha các anh chị. Là 8 con số cộng với nhau, mỗi số là 3 chữ số. Đó, mà kia là mấy chục con số cộng với nhau. À, mấy chục con số cộng với nhau rồi các anh chị. Đó, và muốn mình gỡ có 8 cái số là đã có kết quả rồi phép tính. À, thôi thì nói là thôi nó học ở đâu dạng gì finger math gì thì nó tính siêu trí tuệ gì đi. Ok rồi, bỏ qua. Dòng 1, mặc dù là em em Gia Hưng không thắng được nhưng em cũng tạo ra một dấu ấn rất là tuyệt vời, ngang ngửa với vẫn ngang ngửa với gọi là kỳ thủ có nhiều năm kinh nghiệm trong cái thế giới số tính. À, vậy thì qua vòng 2 là bắt đầu tự nhiên em bắt đầu là tự nhiên ngồi nó lẽ rồi phải uống nước các anh chị, em phải uống nước luôn á. À, phải uống nước để tiếp thu năng lượng đó, uống đồ ngọt đồ vô để cho bớt mệt. Trời ơi, tự nhiên cái mình thấy thực hiện phép nhân phép chia cái cái tự nhiên cái mình tự nhiên cái mình tự nhiên là tay chân rồi nó rụng hết, đánh không được luôn các anh chị, không ghi được con số luôn. Cái màn mà khủng khiếp nhất là cái màn cân não, mà cái màn mà khai canh đó các anh chị, kênh nhắc tới là chỉ có lắc đầu rồi nè, chứ không biết nói sao. Cái màn khai canh nha các anh chị. Có thể nhiều lần trainer làm phép toán nó bị sai, tính nhân mà bị sai, mà Gia Gia Hưng nhà ta khai canh bậc 40 các anh chị, 4 đến 40, bạn chọn khó là mức độ 4 sao, là có nghĩa khai canh bậc 450 đó các anh chị. Khai canh bậc 450 của con số mà anh chị biết không, Gia Hưng của ta chưa có một lần nào mà kết quả trên 5 giây. Khai canh 2 giây tím chưa tới 1 2 lần cái bằng. Mà cái ác ở đây là dòng thứ ba, là bên này bấm rồi á, là bên kia có những lúc cái bị lệch nhau không 0,03 giây, có nghĩa là lệch nhau 3% giây các anh chị, 3% giây đấy các anh chị, 3% giây nha các anh chị. Đó, một cái phép tính mà kết quả mà nó 3% giây, đến nỗi mà có những cái trận mà gọi cùng phép tính luôn, phải mở ra 2 người coi thử ai tính đúng thì
điểm mỗi người thuộc về người đó. Là biết nó chính xác mà đến lúc mà bấm trùng giờ luôn các anh chị, bấm trùng giờ mà cả hai không thể thực hiện được. Trời ơi, chưa bao giờ có trong cuộc đời mà cái cuộc thi, bảo đảm có những cuộc thi quốc tế nữa, thi với nhau quốc tế cũng chưa bao giờ có cái trường hợp mà bấm trùng giờ luôn các anh chị. Và trùng ở cái thời gian nó rất là nhỏ, thấp lắm, mới có 4-5 giây gì à. Một đứa thì tính 7 số, số nhân 7 số, cấp 7, vậy. Còn một đứa lại khai canh cấp bậc 4-50. Ồ, mình viết con số cái chưa xong mà đến 1, 2, 3 beng. Bây giờ phát huy kể lại mà nó còn mà cái kiểu như rần rần trong người này các anh chị ha, nó còn rần rần ở các người này. Thì rất tiếc là mặc dù là Gia Hưng 3 vòng đều không đạt được kết quả như mong muốn. Em cũng mong muốn có một vòng để gọi là thắng được cái người mà gọi là bây giờ đang gọi là nắm giữ kỷ lục quốc tế, thì chưa có đạt. Em chỉ hơi tiếc một chút. Dạ em chào anh Đinh Minh. Vì em đang hôm nay em lên em nói cái chuyện mà em xém lụm tim vô mấy lần gắn vô cái anh Minh ơi, cho nên là em cũng phải chọn về Linh em lên em nói. Cái giờ nào Linh em lên nói cái chuyện Linh đó mới được, chứ bây giờ mà lên cái giờ mà kia nói đùa. Cho em mới coi xong cái chương trình siêu trí tuệ Việt Nam xong cái phải ngồi phải uống nước và bình tĩnh lại rồi mới lên chia sẻ với các anh chị. Vì mình người ta đi thi, xem đi thi mà giống như em là người nhà của mấy em thí sinh đó vậy đó, cho nên là coi mấy em nó mà tay chân em nó run cầm cập với các anh chị, nó run mà gọi là bấu tay bấu chân đó. Vì làm thử theo thôi, bấm cái số cho đúng thôi các anh chị, bấm cái số cho đúng thôi. Ví dụ như các em khai canh cái số đó 40-50 cũng dễ dài thường rồi này các anh chị. Còn đối với em chỉ cần việc ghi được cái số đó, khai cái số mà đỡ khai em nó khai canh thôi đó là em thấy em mãn nguyện rồi. Nhưng mà em ghi chưa được xong là ngồi mà nhìn cái số đó ghi ghi này, mà ghi chữ lên chữ xuống, chữ dính nhau, ghi kiểu chữ bác sĩ các anh chị. Vậy mà chưa xong thì em đã là các cháu nó đã có kết quả rồi các anh chị. Thì thật sự phải nói hôm nay là đối với Gia Hưng 12 tuổi thì em phải nói rằng là em phải nói đặt sát đất phục cháu bé này, sát đất các anh chị, phục sát đất luôn các anh chị đó, phải nói là như vậy. Còn so với một bạn nào đó mà cũng 12 tuổi mà lên náo loạn náo loạn trong một thời gian vừa qua thì thiệt đó chứ, nhìn lại tự nhiên thấy cái tội nghiệp cho bạn đó quá, tội nghiệp. Cũng có cha có mẹ, nhưng mà một người cha người mẹ là tạo ra con sự thiên tài. Người bố của Gia Hưng rất là hay các anh chị. Nếu mà Gia Hưng không có bố thì hôm nay Gia Hưng không bao giờ có sự thiên tài. Nếu anh chị coi xem những tập trước của Gia Hưng, các anh chị thấy người bố rất là tuyệt vời, mặc dù ông là công việc rất là nhiều, nhưng mà ông là một trong những người ông đào tạo ra thiên tài. Thì mình không có nói là nó ngoa đâu các anh chị. Ông cũng chiều theo con, nhưng mà cái việc ông nương theo con, ông hướng theo con, ông giúp con đạt được. Cũng như cái cậu bé mà thần đồng đó các anh chị, mà nhớ học tiếng Anh mà tới độ là không thèm học nữa rồi, nói chuyện siêu rồi cho nên là không thèm học rồi, chuyển qua một thứ tiếng khác học qua các anh chị. Cậu bé 7 tuổi mà hơi bị tăng động đó các anh chị. Mình không tự nhiên mình thấy những cái người đó tự nhiên cái mình phục cả người lớn lẫn trẻ em, mình phục luôn các anh chị. Mình không bao giờ mình làm được điều đó, cho nên mình phục đó. Thì tự nhiên mình cứ nghĩ tới một cái bạn nào đó 12 tuổi lên toàn là chỉ trích chửi người khác không, thì mình thấy tội quá, tội bạn đó quá. Thôi thì phúc phần ai người đó hưởng, thì cha mẹ gieo cái nào thì ăn được trái đó các anh chị. Thì cha mẹ của bạn Gia Hưng gieo trái gì thì về cha mẹ bạn đó gặt trái đó, ha các anh chị. Và quan trọng nhất là bạn đã
khẳng định trong 6 bạn đang đi thi giao lưu quốc tế đợt này là 6 người đó khẳng định một điều: người Việt Nam không thua kém Twitter ai đó các anh chị, không thua kém bất cứ một quốc gia nào. Bạn Việt Hoàng mặc dù cũng thua về cái anh người Đức, một trong những người mà gọi là siêu trí nhớ sắp khối hình các anh chị, nhưng mà ảnh cũng phải sợ Việt Hoàng luôn, ở chỗ là nghĩ các anh chị cái sơ đồ này. Việt Hoàng mạng đầu tiên nói ra thuật toán luôn, đó là cái cách mà anh ta làm theo kiểu lắp ghép ô chữ các anh chị. Lần thứ hai là bị anh kia phán bài rồi nhưng mà vẫn không sao. Lần thứ ba chỉ vì một sơ suất thôi, mà mới có 3 thôi, ô chữ giải mà mới có, gọi là gì, anh giải ô chữ mà anh kia chưa kịp vẽ đồ hình luôn các anh chị. Việt Hoàng đó, sinh viên đại học Bách Khoa, anh ta chỉ, người đối thủ của anh ta là một trong là những người thi là đối thủ quốc tế các anh chị, mà chưa kịp giải đồ hình, chưa nghĩa là chưa vẽ xong cái hình để mà ấy đó, thì Việt Hoàng đã có kết quả luôn rồi, đến nỗi mà anh đã phải há mồm ra rồi nè, không hiểu vì sao mà Việt Hoàng làm được kiểu đó. Rồi anh ta do là phát hiện ra là sau khi bấm xong kết quả rồi, Việt Hoàng có sửa lại một chút, là cái chữ able đó, Việt Hoàng viết bị thiếu một chữ nên thêm nét vô, thì cái lỗi đó là không thể chấp nhận trong quá trình là mình đã bấm kết quả rồi đó. Chứ còn ngoài ra Việt Hoàng không sai hết. Ghê chú các anh chị. Việt Hoàng làm cái đó có 3 phút thôi, anh ta làm giải cái lượt độ đó mất tới 11 phút. Vậy cho thấy người Việt Nam mình rất giỏi, và 6 con người đó chỉ là đại diện thôi các anh chị. Còn trong cuộc thi vừa rồi á, các anh chị thấy rất nhiều khuôn mặt xuất hiện rất giỏi, những người nghe cực kỳ đỉnh, những người tạo ra những cái giá trị, chẳng hạn như cái anh gì mà tạo ra cái đàn violon các anh chị. Trời ơi, nghe nhạc mà tăng dây lệch tần số, mà gọi là tần số âm thanh á, nó lệch đó mà đến 0.2 kHz, phải nói nó khác cực một trời một đỉnh các anh chị. Cái lỗ tai đó thiệt chứ, cái lỗ tai là gọi lỗ tai máy tính luôn rồi, chứ còn không phải lỗ tai gì bình thường đâu. Vì cái độ lệch không lệch, nó tần số 42.0 với 42.2 Hz á, nó không là gì hết á. Nghe như là gì ta, nghe như là nó giống, có thể những người bình thường nghe đến nỗi mà nó giống nỗi 99,9999999%, còn 1% đó là thuộc của ông đó. Đó, vậy mà cũng nghe được. Anh sẽ thấy không, có những con người xuất chúng rất là tuyệt vời đó. Cái chương trình nó khác hoàn toàn với idol này các anh chị, khác hoàn toàn các anh chị. Siêu trí tuệ là một con người mà phải nói cực kỳ tuyệt vời. Thì hôm nay mình rất tự hào, thật sự rất tự hào, rất bái phục, nể lắm các anh chị, rất nể cái bạn Gia Hưng, vì em mới có 12 tuổi thôi, nhưng mà cái sự đẳng cấp của em cho thấy rằng là mình nghĩ là em phải nhanh hơn máy tính các anh chị. Anh chị bấm bảo đảm, em thử rồi, cho nên không nhìn máy tính nha các anh chị, bấm theo cái bảng phẳng phải xạ thôi, mà bấm chưa xong số, huống hồ chi. Vậy mà em cứ nói tới là mình cứ rùng mình, cứ rùng mình các anh chị, phục mình đến nó rùng mình luôn đó. Thôi thì bây giờ nói như vậy để chứng tỏ là người Việt Nam mình đâu phải nhất thiết là lên YouTube để mà chửi đâu các anh chị. Đi thi đi, thấy có nhiều người khen ở dưới con là thiên tài, con là thần đồng rồi đó, đi thi đi, biết liền à. Đó. Thì bây giờ Gia Hưng đó không nói gì hết á, đi thi chơi vậy đó, và sánh tầm với quốc tế, không thua kém như hai các anh chị đó. Để thấy một em mà mới học trong vòng nếu nói không lầm á, thì việc mà chia nhân giải căn bậc 2 đối với em Gia Hưng là phải nói là kỳ tích luôn các anh chị. Vì trước đó em chỉ làm có 1 tháng thôi,
em không khi em tham gia đăng ký xong chương trình rồi đó thì em mới biết là chương trình có khai kênh. Hồi đó em tính nhầm là thôi khỏi chơi các anh chị, nhưng mà hồi đó em không biết có khai kênh kiểu này, khai kênh dễ mà. Nhưng mà em biết vậy thì em mới đầu em vô em tập làm toán khai kênh trước chương trình đó chỉ có 1 tháng. Vậy mà bây giờ em đi đấu với bạn Krine, đúng rồi, là cấp 7 năm siêu phàm luyện ở trên đấu trường quốc tế. Em luyện khai kênh trước đó có 1 tháng, tính ra từ tháng thứ 2 các anh chị. Vậy mà em thi đấu không có gì mà gọi là sai sót. Khai kênh 42 giây, 3 giây, 5 giây. Thôi không nói tới được, nó cứ tới là mỗi lần là em có hộp lên tới à. Đó. Tuyệt vời các anh chị, tuyệt vời nha các anh chị. Vậy cho nên là thôi em thấy cái gì vui là cũng con người Việt Nam, cũng có độ tuổi rất là nhỏ tí hon, nhưng mà đã làm nên sự kiện kỳ tích. Bảo đảm sau này những người mà gọi là đi tìm siêu trí tuệ Việt Nam, siêu trí tuệ thế giới, chắc chắn sẽ có tên em Gia Hưng trong danh sách của họ đi tìm. Mình dám chắc là với các anh chị là em Gia Hưng rất sáng giá trong các vấn đề sau này các anh chị. Là những con người tài năng kiệt xuất của giờ không còn của Việt Nam nữa đâu. Cứ thần đồng với thần tài là trở nên là gì, thiên tài là của thế giới luôn các anh chị. Các anh chị cứ để ý những người mà đã trở là gọi là bậc thiên tài rồi thì nó thuộc về tầm của thế giới, và thế giới phải có trách nhiệm bảo quản chung các anh chị, chứ không phải chỉ riêng Việt Nam đâu. Và mình tin là em Gia Hưng là rất là hay đó, em có một cái trí nhớ rất tuyệt vời và em đem cái đó ra để làm sáng danh người Việt Nam, làm ca ngợi rạng ngời về con người Việt Nam học tập giỏi, có trí tuệ không thua hẳn những cường quốc lớn đó. Và nhất trong châu Á thì có Nhật Bản, ở châu Âu thì có Đức. Nói đùa, những con người thiên tài nó nằm ở đâu đó các anh chị. Thì em Gia Hưng đã chạm mặt được một trong những thiên tài có cùng khả năng như em. Cảm ơn các anh chị. Cảm ơn các anh chị đã theo dõi buổi chia sẻ của Phát Huy. Hẹn các anh chị trong buổi chia sẻ tiếp theo Phát Huy trên kênh Hello Sài Gòn. Và đương nhiên chắc chắn rằng là những gì mà Phát Huy thấy nó hay thì Phát Huy chắc chắn sẽ chia sẻ, vì cái đó sẽ lan tỏa ra cái sự yêu đương, cái tính gọi là gì, lan tỏa ra tính tích cực các anh chị. Còn những gì khác thì Phát Huy xin đợi nó ra ở một bên, vì cái đó nó không mang lại giá trị cho các anh chị. Rồi, vì hôm nay Phát Huy nói để cho thấy rằng là nếu các anh chị có xem thì các anh chị cũng sẽ nghĩ, cũng sẽ đồng cảm với Phát Huy trong cái việc mà rụng tim mấy lần các anh chị ha. Rồi, xin cảm ơn các anh chị và hẹn gặp lại các anh chị trong buổi chia sẻ tiếp theo. Và đương nhiên không quên là chúc các anh chị một giấc ngủ ngon. Và những anh chị ở bên mũi giờ ngược với Phát Huy nửa vòng cầu thế giới, hoặc là những ở khu vực khác, thì chúc có một ngày tốt lành ha các anh chị. Hẹn gặp lại các anh chị trong buổi chia sẻ tiếp theo.